đỉnh núi cao vời vợi để ta khắc tên mình trên đời. Dù ta biết gian nan đang chờ đón và trái tim vẫn âm thầm, ta bước đi hướng tới một vì sao. Chặng đường nào trải bước trên hoa hồng, và chân cũng thấm đau vì những mũi gai. Đường vinh quang đi qua muôn ngàn sóng gió, lời hứa ghi trong tim mình vẫn bước đi hiên ngang đầu ngẩng cao. Và con tim ta đã ước nguyện cùng nhau vai vai để vinh quang ta chia sẻ cùng nhau. Ngày đó sẽ không xa xôi, và chúng ta là người chiến thắng. Và ta biết dẫu lắm thác gành treo leo trên đường xa, và gian nan ta vươn tới những đỉnh cao. Ngày đó sẽ không xa xôi, và chúng ta là người chiến thắng. Đường đến những ngày vinh quang không còn xa, dù khó khăn vẫn còn. Và mặt trời rực sáng trên cao vời, ban sức sống huy hoàng khắp muôn nơi. Cài vinh quang lên vai những người chiến thắng, khoảnh khắc ghi trong tim hồng, bao khó khăn ta cũng sẽ vượt qua. Và con tim ta đã ước nguyện cùng nhau vai vai để vinh quang ta chia sẻ cùng nhau. Ngày đó sẽ không xa xôi, và chúng ta là người chiến thắng. Đường đến những ngày vinh quang không còn xa. Ngày đó sẽ không xa xôi, và chúng ta là người chiến thắng. Đường đến những ngày vinh quang, con đường chúng ta đã chọn. Ngày đó sẽ không xa xôi, và chúng ta là người chiến thắng. Đường đến những ngày vinh quang, con đường chúng ta đã chọn.
Peter, you got some new exciting airplanes here from Seagull. What can you tell us about those? We brought 2 new airplanes this year, Jeff, and both of them are from the Pilatus company. Seagull has kind of gone on this kick, and so we've got a PC-9 and a PC-6. Okay. PC-6 is a high-wing, really slow-flying airplane, originally built as a STOL or a short takeoff and landing type of an airplane, and it's used worldwide for paratroopers and all that kind of stuff. The PC-9 is originally been used in the Brazilian Air Force for primary trainers and by all their air forces. The US T-6A actually came as a derivative of the PC-9. So the PC-6 is in a 46 size, about $189.99. Okay. It's got ready to take electric. It's got a hatch on the bottom for putting your batteries in and out very easily for electric, or 2 or 4 stroke. Okay. And then the PC-9 is a 120 size airplane. Also, it has a hatch on the top if you want to try to make that electric. It's going to take a much bigger battery, but it runs great on a 2-stroke or 4-stroke 120 size engine. All right, and what do we have for availability on the 2 Pilatus? They're both in stock right now. In stock now. Yep. Sounds great. Thanks. From Model Aviation Magazine here at the Toledo Expo. I'm in the Horizon booth with a couple of new offerings from Seagull. So Bill, could you tell us a little bit about the Yak above us? Sure, Jay. This is one of the latest offerings from Seagull. It's a Yak 55M. It's a 120 sized ARF. Basically, it's covered in our Hangar 9 Genuine Ultra Coat. Comes with the spinner you see on here now, and I'm being told that that spinner has been replaced with a blue spinner, but it is a plastic spinner cone with an aluminum backplate. The wings are 2-piece plug-in wings. The stabs as well are 2-piece plug-in. The control horns are kind of neat on this because they're actually a fiberglass blade type that you glue into the control surface versus a traditional, 3-position control horn. So a little more rigid, a little more solid. The cockpit kit and pilot that you see there is included. It's a full-depth cockpit and, it's a full hatch. The full top hatch removes, so you could power it electric-wise, or you can run it gas, or you could run it with glow. So you've got your, options there. The landing gear are aluminum and they are painted. All the hardware is included. It's lightly loaded. It's a great flying airplane, a good representation of a Yak 55. Okay, so what's the availability looking like on the Yak? We're expecting airplanes early part of May. Excellent. Well, let's go over and talk about that other plane you have hanging up. Sounds good. The PT-19 is a timeless aircraft, so I'm sure a lot of pilots would love to get their fingers on the sticks with this one. Absolutely. I didn't get a chance to build this one, but the first time I saw it, I was like, that's going to my arsenal. I've got to have one of those. It just looks, and what I remember, and they fly fantastic.
Braucht man nicht unbedingt, gell? Sauber. Sehr gut. Tipptopp.